Chào bạn quay trở lại một cái video tiếp theo của mình. Thì hôm nay mình sẽ mang đến cho bạn một cái cấu hình PC để sử dụng để làm đồ họa và focus vào những cái phần mềm như là Lumion này, như SketchUp này, như Tile Vintage này và những cái phần mềm về đồ họa 3D kiến trúc khác ha. Mình sẽ làm một cái series chuyên về những cái cấu hình PC đồ họa. Nếu các bạn đang xem kênh của bạn chưa subscribe có thể subscribe để xem những cái video tiếp theo của mình nha. Và hôm nay thì mình sẽ muốn chia sẻ với các bạn một cái cấu hình tầm khoảng là 25 triệu đồng để phục vụ cái nhu cầu chúng ta sử dụng để dựng hình và render. Vậy thì cụ thể chi tiết cấu hình là gì và cái hiệu năng thực tế trong những cái phần test của mình trên thực tế phần mềm nó như thế nào, mời các bạn vào video chúng ta tìm hiểu ngay nào. Và đi vào cái điểm thực tế trên cái cấu hình ngày hôm nay luôn thì mình có sử dụng một cái phần đặc biệt. Ở đây là một con RTX 4060 Ti và đây là một cái bản 16GB. Và với một cái con card màn hình nó nhiều VRAM như thế này thì nó sẽ giúp ích được những gì thì mình đang test thực tế trên một cái file render 3D trên phần mềm đó là Lumion ha. Cái này đang là một cái file quy hoạch về một cái bệnh viện ha, và chúng ta sẽ có đâu đó tầm khoảng là 931 frame hình với cái thời gian render của chúng ta tầm khoảng là 1 giờ 16 phút ước tính ha. Và các bạn có thể thấy là trong quá trình mình render thì cái phần VRAM ở đây nó sẽ có những khúc này nó tầm khoảng là đang là 8.6 và có những khúc nó lên là tầm 11,6 GB VRAM. Và với những cái con card, nếu các bạn sử dụng những cái phiên bản khác, ví dụ như một con 3060 Ti hoặc một con 3070 Ti nó có 8 GB VRAM, thì trong quá trình các bạn sử dụng như thế này nó sẽ bị out ra hoặc bị đứng, hoặc là có những cái tình trạng gọi là tràn VRAM á, và nó không có hoạt động tiếp được. Và với những cái con card tầm khoảng là 12 GB VRAM thì nó vẫn sẽ đủ để sử dụng những cái phần mềm như thế này. Tuy nhiên nó sẽ gặp một cái mắc phải là nếu các bạn sử dụng để render tầm khoảng 1 tiếng mấy thì trong hầu như là 1 tiếng mấy đó các bạn hết sử dụng được những cái tác vụ khác rồi. Bởi vì cái này nó tiêu tốn một cái lượng VRAM nó quá lớn để các bạn, nói chung là các bạn sẽ làm mất thời gian của bạn trong quá trình mà các bạn làm việc. Với một cái con card như này, với một khoảng trống như này, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng những cái tác vụ khác trên một cái màn hình khác tương tự, hoặc các bạn có thể out ra để mở những cái file khác, các bạn sử dụng SketchUp để các bạn dựng lên. Sau khi mà các bạn render xong những cái này, nói chung là nó sẽ tiếp tục cái flow làm việc của các bạn ha. Và với một cái cấu hình như thế này á thì mình sẽ trang bị cho các bạn một cái con CPU. Ở đây là một con CPU i5 13400. Bởi vì thực tế mình thấy trong hầu hết những cái phần mềm về kiến trúc, về nội thất á, những cái phần dựng cơ bản như các bạn sử dụng để kéo thả trên Lumion để dựng phối cảnh này, các bạn sử dụng 2D này trên AutoCAD này, các bạn sử dụng 3D trên SketchUp, thì những cái file đó mình thấy một cái mức xung như một con i5 13400 nó đã rất là ok rồi. Bởi vì đa số những cái phần mềm bây giờ mình thấy nó render là GPU là nhiều. Với những cái anh chị mà đã làm lâu rồi mà vẫn ưu tiên sử dụng mà render CPU thì mình đang nghĩ là nên có một cái máy để render riêng. Bởi vì những cái máy mà Xeon Dual Xeon bây giờ mà nếu các bạn sử dụng để render riêng nó rất là rẻ, nó có tầm 90 triệu. Mình thấy có những cái máy nó tầm 2 máy nhân 4 máy luôn, hoặc thậm chí là gấp đôi cái số đó. Thì các bạn có thể, nếu mà các bạn muốn sử dụng để rendering farm á, thì các bạn có thể build những cái con máy Xeon đó. Còn về dựng hình thì mình thấy tầm khoảng là 13.400 như thế này nó đã đáp ứng rất là tốt rồi. Ngoài ra thì nếu các bạn có muốn nâng cấp thêm thì các bạn hoàn toàn có thể nâng lên option đó là 13.600K, thêm tầm khoảng là gần 3 triệu nữa. Và mình thấy mức giá của con này hiện tại build máy rất là tốt nên mình sử dụng cho các bạn ha. Và với một cái cấu hình như thế này thì mình cũng trang bị cho các bạn ở đây đó là 32GB RAM. Vì không chỉ thực tế là không chỉ các bạn sử dụng một phần mềm mà mình thấy đa số các bạn sẽ sử dụng nhiều phần mềm cùng lúc. Và việc chúng ta sở hữu 32GB RAM nó sẽ thoải mái cho các bạn trong quá trình mà các bạn làm. Các bạn không sợ tình trạng là thiếu RAM, hoặc các bạn ngoài cái việc các bạn render như này, các bạn hoàn toàn có thể mở những cái phần mềm khác hoặc mở rất nhiều task khác để các bạn lên thiết kế, các bạn tìm ý tưởng vân vân. Thì cái lượng RAM như này nó sẽ hỗ trợ rất là tốt cho các bạn. Và ngoài ra thì mình cũng trang bị cho các bạn trên cái cấu hình này một cái SD 500GB Kingston NV2. Con này thì có tốc độ ghi khá là cao, và với một cái mức giá mình thấy cũng khá là ok để mình build cho các bạn một cái cấu hình như thế này. Mức giá của full con máy như này đang có mức giá là 25 triệu 670 ngàn. Và tất cả cấu hình ở đây là full new và được bảo hành chính hãng là 36 tháng ha. Và các bạn quan tâm về cái cấu hình này có thể tham khảo link chi tiết ở phần bên dưới mô tả video ha. Và đây sẽ là cái file mà sau khi mình render xong một thời gian với lại cái phần Lumion của chúng ta ha. Thì đây là một cái file nó khá là nặng và cấu hình của chúng ta nó sẽ đáp ứng cực kỳ tốt ha. Tất cả những cái phần chi tiết như này nè, ánh sáng vân vân. Thì đây là một cái file của cái phần XM của Lumion 12. Thì cấu hình của chúng ta nó đáp ứng rất là tốt trong cái phần này. Và trong suốt cái thời gian mà mình render thì cái card màn hình của chúng ta nó sẽ đảm bảo quá trình này thực hiện một cách cực kỳ
và không có bây giờ bị vấn đề về việc mà chúng ta đang dùng mà nó bị out ra hết ha. Chúng ta sẽ tới một phần mềm tiếp theo đó là SketchUp ha. Và với một cái phần mềm như thế này thì nó sẽ tương đối nhẹ hơn một cái phần mềm Lumion. Thì cấu hình của chúng ta này nó quá mạnh mẽ để sử dụng những cái phần mềm như thế này rồi. Thì đây là những cái thao tác cơ bản nè. Thì khi mà mình zoom in nè, zoom out nè, đây, và mình zoom vào trong nè, vân vân nè, mình xoay và lật cái vật thể của chúng ta nè, thì cái thao tác của chúng ta nó rất là mượt mà. Và chủ yếu của chúng ta nó sẽ ăn vào cái phần mà 3D của con GPU của chúng ta. Và những cái con đến từ RTX 4000 series thì nó hỗ trợ những cái phần này rất khá là tốt. Ngoài ra thì khi mà các bạn sử dụng mà các bạn điều chỉnh ánh sáng nè, đây, điều chỉnh cái mức độ bóng này kia nè, thì Ray Tracing trên cái con RTX 4060 nó sẽ hỗ trợ rất là ok cho các bạn. Đây, mình sẽ có những cái phần đây, nó sẽ có những cái phần về độ bóng nè, đây mình zoom out ra cho các bạn xíu. Đây, những cái phần về độ bóng, về hướng sáng nè, vân vân nè, đây, nó sẽ hỗ trợ cực kỳ tốt ha. Với những cái thao tác như xoay và lật nè, đây, thì nó sẽ hỗ trợ cực kỳ là mượt mà cho các bạn. Cái này nó sẽ không ăn quá nhiều CPU nha, CPU thì nó đâu đó rơi vào tầm khoảng vài phần trăm mà, RAM thì cũng không quá nhiều, chủ yếu nó sẽ phần 3D của cái phần GPU ha. Đây, đó, và chúng ta sẽ thử thay đổi màu sắc nè, đây, chúng ta sẽ thử thay đổi màu sắc, chúng ta sẽ thử thay đổi về ánh sáng nè, mức độ ánh sáng nè, cái value ánh sáng nè, vân vân. Rất là nhiều những cái thông số các bạn có thể thay đổi được ha. Đấy, thì đó là tất cả những cái phần các bạn có thể sử dụng để các bạn làm. Đây, với những cái SketchUp như này thì cơ bản là cấu hình của chúng ta nó khá là mạnh, rất mạnh luôn á, để đáp ứng rồi. Ngay cả những cái file lớn hơn thì mình nghĩ nếu bạn sử dụng để xây lật các bạn thêm chi tiết vân vân á, thì nó sẽ vẫn rất ok rồi. Ok, và mình sẽ mang đến cho các bạn tiếp tục một cái phần test đồ họa cũng khá là nặng. Mình sử dụng Space Viewer 13. Với phần mềm đầu tiên đang render đó là 3D Max ha. Và với trong quá trình các bạn sử dụng thì các bạn có thể để ý là con GPU của chúng ta nó ăn tới 100% luôn ha. Và những cái phần mềm 3D ở thời điểm hiện tại thì những cái con card màn hình nó đóng vai trò cực kỳ lớn. Cái CPU của chúng ta nó ăn đâu đó tầm khoảng là 15%, chủ yếu nó sẽ ăn vào xung đơn nhân. Các bạn có thể thấy là cái mức xung của nó cũng tăng lên tầm khoảng là 4.5 GHz luôn rồi. Đấy, thì chủ yếu nó sẽ ăn vào những cái phần này, RAM thì không ăn không quá nhiều đâu. Đây những cái phần về render này trên 3D Max ha. Đó, và mình sẽ cho các bạn xem một vài cái phần ra nữa, nó sẽ chuyển qua phần này tiếp theo, mình sẽ sau tiếp cho các bạn ha. Ok, và chuyển qua một cái phần mềm để thiết kế máy bay, chúng ta sẽ có phần mềm đó là CATIA. Và với CATIA thì chúng ta vẫn sẽ chủ yếu sử dụng GPU ha, nhưng CPU thì nó cũng ăn đâu đó tầm khoảng là 15% nè. Ok, và tiếp tục là một cái file quy hoạch nhà trên một cái phần mềm đó là 3D Max ha. Các bạn có thể thấy là cái nhịp độ của chúng ta render nó cực kỳ nhanh, tuy nhiên là cái con cấu hình của chúng ta nó vẫn đáp ứng cực kỳ tốt ha. Cái con GPU của chúng ta nó gần như là full rate trong một số trường hợp. Ở cái phần GPU về 3D ha. Chuyển qua một cái phần nữa đó là mình đang sử dụng đó là Maya. Thì Maya cũng là một cái phần mềm rất là thường xuyên để sử dụng trong những cái phần modeling về 3D để dựng những cái nhân vật trong phim hoạt hình cũng như là những cái project quảng cáo ha. Thì với Maya thì cấu hình của chúng ta nó vẫn cân cực kỳ tốt. Chúng ta sẽ đến với một cái phần mềm chế tạo máy dành cho dân kỹ thuật ha. Chúng ta sẽ có phần mềm đó là Corel, và với Corel thì cái việc mà hoạt động của GPU nó cũng rất là nhiều. Lát nữa thì mình sẽ show cho các bạn điểm tổng thể khi mà mình test tất cả những cái phần mềm này ha, để cho các bạn xem được tổng quan là nó như thế nào. Ok, thì sau khi mình render xong thì đây là tất cả những cái số điểm mình có được khi mà render những cái phần mềm này. Thì các bạn có thể để ý thì cái mức điểm cho ra được nó cũng khá là cao. Cái này nó sẽ cho phép các bạn có được những cái mức FPS như thế này ha. Đây là mức FPS cụ thể nè, khi các bạn sử dụng 3D Max này. Thì với những cái file như đầu video mình có show cho các bạn thì nó cũng khá là nặng. Tuy nhiên cái mức FPS cho ra được cũng khá là cao, tầm 200 mấy, có những file như thế này là 100 mấy ha. Những cái file full frame như thế này thì nó cũng tầm khoảng là 2 mấy, 28 fps. Thì cái mức FPS này sẽ cho các bạn thao tác nó khá là mượt mà ha, tầm khoảng là cỡ 30 fps trở lên đó, này nó sẽ cho phép các bạn rất là mượt mà rồi. Và những cái file nhẹ thì nó đâu đó tầm khoảng 400 mấy fps luôn, rất là thoải mái cho các bạn luôn. Chuyển qua CATIA thì sao? CATIA thì cũng là một cái phần mềm nó cũng khá là nặng á, tuy nhiên với cái bé cho các bạn cho ra được cũng tầm khoảng là 40 nè, không hay 6 mấy, không những file là 100 mấy ha, rất là thoải mái để các bạn sử dụng. Corel thì sao? Corel thì vẫn rất là thoải mái rồi.
này là chuyên cho sử dụng để làm xe, làm tàu, thiết kế vân vân ha. Energy ha. Energy thì cái này là sử dụng cho điện chấp. MS chúng ta cho ra được vẫn thoải mái tầm 3 mấy, có thể những file là 7 mấy. Mã dài sao, mã dài thì khỏi nói rồi, mã dài có những file lên tới 1000 mấy FPS luôn, rất là cao. Medical, phần mềm dùng trong y tế ha. Thì cái FPS chúng ta cũng có rất cao, tầm 2 mấy, 3 mấy, có 8 mấy ha, rất là nhiều file. NX để sử dụng để thiết kế những cái động cơ vẫn rất cao. NX này thì mình ưu tiên cho các bạn vẫn sử dụng những cái con card Quadro thì nó sẽ ok hơn ha. Những cái phần mềm như là thứ nhất là NX này, thứ hai là Energy này, thứ ba là Medical thì các bạn sử dụng con Quadro á, nó cho hiệu quả tốt hơn khá nhiều. Đó, rồi cuối cùng là SolidWorks. Thì SolidWorks thì cho ra kết quả rất là cao. Có cái file nặng thì tầm 19 fps. SolidWorks vẫn ưu tiên những con Quadro nha. Thì chủ yếu là nếu các bạn sử dụng 3ds Max này, sử dụng Maya vân vân á, thì những cái con RTX nó sẽ đáp ứng tốt hơn. Đó, tuy nhiên là một cái con card như này tổng thể nó sẽ mang đến cho bạn trên đa số phần mềm, đa số file thì nó trải nghiệm rất là mượt mà. Thì đó tất cả những cái chia sẻ của mình về cái con máy trị giá là 25.670k cho bạn trong video ngày hôm nay. Thì các bạn có thể tham khảo thêm chi tiết link mô tả phía dưới video ha. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên để lại cho mình một like, share, cũng như là muốn mình làm thêm những cái video khác về những cái phần mềm khác cũng như cấu hình khác có thể comment phía dưới giúp mình nha. Cảm ơn các bạn.